Xin chào bạn, mình sẽ giới thiệu với các bạn về cái LIệN đựng máy khoan bê tông cục Bosch mã là GBH-26DRE. Và đây hộp ngoài chúng ta logo của Bosch được in dập nổi như này, một cái vali rất là đẹp, rất là sang trọng. Và đây cái vali này rất là to này, để cho các bạn có thể chứa những cái dụng cụ đồ dùng của các bạn khi đi làm việc xa công trường. Bên này sẽ có logo của Bosch, cái tem nhà nhập khẩu. Và ở đây là tem của máy chúng ta GBH-26DRE. Đây sẽ có mã vạch để bạn có thể check này, sử dụng điện 220 đến 230V. Và bây giờ mình sẽ mở cái này ra cho bạn xem cái bộ Bosch chính hãng như thế nào, tại vì Bosch giờ giá rất là nhiều. Và trong đây chúng ta sẽ có một sách, một phiếu hành sản phẩm của Bosch. Đây, nó sẽ phiếu hành, một sách hướng dẫn sử dụng. Đây là một tờ giấy quảng cáo nữa thôi. Và linh kiện bên trong của máy này rất là không có gì trơn á, chỉ có một cái thước tì, đây, một cái tay cầm và một chiếc máy. Chiếc máy thì nhỏ, một cái vali rất là lớn, thì để có thể giúp các bạn là để nhiều dụng cụ túi kèm tầm lâm gì trong để các bạn có thể thuận tiện khi mà tìm. Và đây là cái máy của chúng ta nè, máy khoan 3 chức năng của Bosch GBH-26DRE. Thiết kế ngoài rất là đẹp này, sử dụng đầu mũi khoan gà SD Plus. Trên tay cầm nó sẽ có những cái lỗ này này để giúp các bạn khi mình ta cầm rất êm tay, và khi làm mồ hôi thì không bị trơn tuột. Và thiết kế tay cầm đây rất là êm, Bosch, logo Bosch được in dập nổi như này. Và trên đây sẽ có tem chống hàng giả và tem CR. Và trên cái tem chống hàng giả này sẽ có mã vạch này, các bạn thể cào nó ra và chúng ta sẽ xem được cái mã nó, chúng ta check nó thì chúng ta biết cái máy này xuất series bao nhiêu và nó sản xuất, năm sản xuất đầy đủ hết. Và nó sẽ có 3 chức năng: năng thường, khoan bê tông và chức năng đụng. Và các bạn muốn xoay cái này mà nhẹ nhàng á thì các bạn phải bóp cái nút này này, bóp nút này rồi ta mới xoay, chứ các bạn đừng có cầm vào mà xoay luôn thì nó không đi, tại vì nó sẽ không khớp. Nếu là bạn mà cảm thấy nó không đi mà bạn bóp mạnh lên cái nó dễ bị gãy lắm nha, nó dễ bị gãy cái công tắc này. Và cái tay cầm nó rất là êm, sau đây sẽ là cao su, cầm rất là nhẹ tay. Và sau đây sẽ có logo Bosch dập nổi như này luôn. Và cái thông số kỹ thuật nó sẽ nằm ở dưới này, nó được bảo vệ bằng một cái lớp nhựa. Và trên đây sẽ có đầy đủ số kỹ thuật của nó. GBH-26DRE sử dụng điện 220 đến 230V, made in China, sản xuất tại Trung Quốc. Và nó có công suất là 800W, rất là mạnh. Đây. Và cái tay cầm nó nằm bằng cao su này, và có những cái lỗ này để giúp chúng ta cầm thoải mái và không bị trơn tuột khi ra mồ hôi. Còi thì tốc độ rất là êm. Đây là cái cần gạt đảo chiều. Đây, và sợi dây đây này các bạn, nó xoay được này, không như những cái dòng khác là nó cố định đây luôn. Khi chúng ta lỡ một di chuyển nó sẽ bị gập, nhưng này nó sẽ có một cái bánh này xoay theo giúp chúng ta không bị cái dây khởi điện không bị gập khi sử dụng. Một thiết kế rất là đẹp, chắc chắn. Thì mình đã vừa giới thiệu với các bạn về dòng máy khoan Bosch, máy khoan 3 chức năng GBH-26DRE. Cảm ơn các bạn xem video. Để các bạn thích, các bạn hãy subscribe dưới, like kênh của mình để có thể cập nhật liên tục những video của mình làm về những cái dòng máy chính hãng, giúp các bạn tránh mua hàng giả hàng nhái trên thị trường này. Cảm ơn các bạn, xin chào các bạn.